đối với anh em ở tỉnh xa thì mình sẽ giữ lại rất là lâu, nhưng mà đối với anh em ở gần là dọn xong mình sẽ giao liền. Và khi mà giao liền, anh em chạy có bất cứ gì mà phèn nàn không ngon hay gì đó, anh em tới mình canh chỉnh lại. Đối với những cái ốc nào khi mà mở ra mà nó bị cũ, mình sẽ thay lại bằng những ốc mới mà hoàn toàn không có thêm bất cứ chi phí nào. Rồi, chào 500 em YouTube, rất vui khi gặp lại 500 em YouTube đến với chuyên mục là review quay A trắng 2014 2016 dọn full mới là toàn bộ với giá tiền là 27 triệu mấy trăm ngàn. Thì bây giờ xe này mình xin nhắc lại nữa, anh em muốn dọn một cái xe rẻ cần là một cái nền tảng là một chiếc xe nó phải đẹp, ví dụ giống như xe này thì em mới dọn được giá thành rẻ. Có rất nhiều anh em đi xe quay xe rim bất kể những dòng nào, anh em kêu là mình phải làm cái xe mười mấy triệu giống như clip của anh Tây, hoặc là mình làm cái xe 27 triệu giống clip của anh Tây. Thực sự xin thưa với anh em là không thể nào. Nó không phải là phụ thuộc em hay em dở mà em dọn được cái giá tiền đó, mà nó phụ thuộc vào tình trạng xe của các bạn. Và ví dụ anh em nào mà mở miệng nói với mình cái câu là xe mình còn ngon lắm, còn mới lắm á, thì mình xin thưa anh em, ngon mới thì cứ để ở nhà mà xài, đừng đem đi dọn tốn tiền. Đó, thì bây giờ là sau khi mà hồi sáng này mình quay em, hôm nay là ngày 22 tháng 4 năm 2021, sáng này mình mới chạy máy ra xong để mình thay bộ số. Thì mình thay bộ số xong giờ là cái xe nó hết thú và bây giờ là cái xe là hoàn mỹ 100% luôn. Thì mình xin nói tới anh em những cái xe nào mà những cái dòng xe phổ thông mà đời mới giờ mà anh em muốn dọn mới lại, thì những cái xe này đa số nó sẽ còn đẹp đời 2016, 2017, 2018 hay quay S110 đó. Thì những cái xe này nó còn đẹp, nói chung là mình sẽ tận dụng lại đồ. Thì cái xe các bạn chạy như thế nào á thì các bạn làm ơn góp ý với mình, nói cho mình biết. Ví dụ như là ông chủ xe này, hồi tối khi mà mình gửi clip cho ổng nói anh Tây chỉ máy thay số cho em đi, bởi vì cũ em hú số 4 rồi. Trời ơi cha, cũ cha hú số 4 cha nói giùm con. Cha không báo con tưởng đâu, còn cha không biết. Cha biết cha nói giùm con cũ thôi, hú số 4 rồi con biết con thay luôn. Con đã tiếc cũ giùm cha, con giữ lại bộ số, tại con thấy bộ số đẹp quá nó không có hư. Mà vậy chết con rồi. Đó thì thôi giờ mình làm lại, mình chỉ ra mình tính tiền bộ số thôi, chứ mình không tính tiền công cán gì thêm hết bất kỳ. Mình có nói rõ cho chủ xe luôn. Thì giờ là mình xin phép giới thiệu 500 em YouTube. Mình sẽ review bên này trước thôi, tại vì cái xe đang để bên này. Thì bây giờ là đứng sau, camera đứng đây đi, camera đứng đây. Rồi, bây giờ là cũng không gì đặc sắc hết, tại dòng quay mới này thì mình giới thiệu sơ với anh em về màu sơn của gấp và cái bọc sơn để anh em thấy rõ là nó cùng một màu, về ốc ép rồi tất cả mọi thứ. Thì cái phuộc sau ở đây á, là mình thay phuộc mới, vỏ này mình sử dụng vỏ Inu hãng đó. Rồi camera có thể chiếu cận cảnh vô để mà mọi người thấy là những con ốc này là mình thay những ốc mới đẹp đặc sắc ha. Thì những con ốc này cho dù xe có đẹp cái gì, những cái bát tăng sên các bạn phải hiểu là khi mà siết vô nó sẽ có dấu. Thì sau này mình đi thời gian á thì nó cũng mòn nữa, thì khi mà mình dọn cái xe mình sẽ cần thay một cặp bát tăng sên mới, những cái ốc dàn chân mới, bởi vì cố bánh trước cố bánh sau đều nó cong. Thì camera hôm nay là mình đổi phần, thì camera mình thấy quay cũng bắt đầu chuyên nghiệp rồi đó, ok. Nói chung là cameraman này cameraman mới, cho nên là các bạn cũng thông cảm cho mình ha. Các bạn cứ góp ý, bởi vì camera này cũng hay thường xuyên đọc bình luận lắm, để mà camera có thể thêm được những cái ý kiến hay hơn về phần quay phim của mình để đúc kết. Thì giới thiệu các bạn, đây là cặp gác chân cũ trên xe mà mình rửa lại, chứ không phải là mình bắn cát đó, mình rửa lại mà nó long lanh vậy nè đó. Thì cái này là em rửa nha, chứ không phải em bắn cát. Bắn cát thì các bạn nhìn biết liền, nó dài đầu lòng mấy đồ em cũng rửa thôi đó. Thì các bạn có thể thấy đây là đồ cũ mình tận dụng lại cho ta một cách chỉnh chu nhất. Rồi ở đây về phần tần số, những cái xe này á, các bạn để ý, các bạn gắn tần số xe rim Super vô cũng được, nó cũng na ná nha, nhưng mà nó khác. Cái này là đúng tần số mới á, em mua mới xong si bóng lại cho người ta. Rồi đá trống rồi nè, nghiêm chỉnh ha. Rồi qua bên đây về phần mâm lửa, nút mâm lửa màu sắc rất là đẹp. Ron, tất cả những cái ron á mình sử dụng ron hãng hết, và các bạn nên nhớ ron hãng nó có lòi mí như là ron tồn kho, ron mới, ron cũ gì nó đều lòi mí gì hết, chứ nói không có lòi mí là không có đúng nha. Ron hãng là nó căn bản nó lòi rồi. Rồi sau khi á, mà em giới thiệu xong cái phần ở sau này thì em sẽ giới thiệu về phần đây cho mọi người nè. Mình chơi một cái xe, mình đi một cái xe, nhiều khi em nghĩ là em review một cái xe zin thì không có cái gì để em nói sai rồi. Biết sao không? Cái xe này gắn liền với tuổi sinh viên của em. Hồi đó em đi học bằng xe này, bà già mua cho em biết cái xe này nó bị điểm yếu gì hết á, để em giết nó. Xe này anh em nào đang chạy phải nó rè nó ra bọt chỗ này không? Đó, ngay chỗ khúc này là cameraman quay vô mình ráp rất là liền mí chỗ này.
Để đừng có nghĩ cái xe này nó không có gì mà để em review. Đó, mình kéo một cái đường dài xuống như đây. Đó, mình đáp rất li mỹ, xa xa ra một chút để mà thấy tổng quát luôn, không cần xét quá đâu. Rồi, thì cái này khi mà mình đáp trên áo mình đã khắc phục cái hiện tượng là nó rè chỗ này nha. Ví dụ các bạn đi 3 tháng 4 tháng nó không rè, mà bắt đầu 5 6 tháng sau thì cái chỗ này nó sẽ rè nó ra cái bột trắng, mình phải xử lý nó vụ này. Đó, hồi xưa mình đi xe này 4 5 lần rồi, mình lấy xe này mình làm trên đôn nữa, cho nên là mình biết hết những cái nhược điểm của nó. Hồi xưa dọn xe sến lắm. Rồi xong thì bây giờ là về phần bánh trước. Về phần bánh trước thì cốc km đồ á là mình sẽ thay cốc km đồ mới. Đó, cốc km mới. Đùm này là mình sơn lại, mình thay bố thắng mới. Bố thắng này mình sử dụng bố thắng hãng nha. Những cái xe dọn là mình không bao xài bố thắng lô hết đó. Và nói chung là ngay cả xe mình sửa chữa mình ít xài bố thắng lô lắm. Rồi ở đây là mình con heo này các bạn có thể thấy là mình camera cứ đứng ở đó đi em, anh quay xe lại cho. Rồi ánh nắng mặt trời người ta chiếu vô người ta thấy mình làm kỹ rồi. Thì ở đây á là mọi người có thể thấy là được là con heo, nếu mà con heo các bạn sơn dày nó sẽ không bao giờ đẹp. Nhưng mà các bạn sơn mỏng á, cái này là phải cần có xét của con heo nó đẹp. Các bạn sơn mỏng thì nó mới đẹp được vậy, mà nó có được những cái dấu của cái này nè. Đấy, nói chung là kêu là thấy được chữ á. Đó. Rồi, dĩ thắng hãng, bố thắng hãng, xin Ford hãng ha. Rồi lấy ra một chút để yên lại ở đây. Đó, nè. Bữa sau là ngồi quay bánh trước là quay vậy là đẹp nhất. Mọi người đều vừa tầm mắt của người ta. Dây dầu này nè vẫn thay mới. Bởi vì cái dây dầu này có một số người ta đi người ta xi lại á, nó không bao giờ nó đẹp được đâu. Chữ nghĩa nè, mấy cái chữ trắng trên đây nè, nó đã bay màu hết rồi. Cái màu sắc đen á mình chỉ xi là xi lại được ở dưới cái đầu đen này thôi. Còn ở trên sợi dây mình làm cho nó mới lại không có được đâu ha. Rồi về phần đầu lông. Về phần đầu lông ở trước nhìn vô đẹp long lanh xuất sắc. Rồi vậy là được. Rồi qua phần bên đây. Phần bên đây là cần đạp thắng nè, giờ đạp nè. Mình tạo nên một cái điểm nhấn khác lạ. Đơn giản thôi, vẫn như zin hết. Nếu mà ai không quen nhìn người ta tưởng là một xe zin bình thường, nhưng mà đem xe bóng lại. Thích xe bóng lại vậy, nó sáng cái xe và nhìn nó hay. Và nó không có sến, thực sự không sến đâu. Bởi vì sao? Có 3 món xe bóng thôi. Giờ đạp nè, cần đạp thắng nè, và cần số là xe bóng nè. Còn tất cả những cái chi tiết còn lại đều zin hết. Và khi mà mình dọn thì cái nắp thăm nhớt này, cái nắp bảo vệ, nắp chắn nhiệt, kêu chính xác là nắp chắn nhiệt, để bảo vệ nắp nồi này mình đều thay mới. Bởi vì mình không sơn, bởi vì nhựa này là nhựa chết, mình sơn không ăn. Đó. Rồi về phần cái bô ở đây thì mình sẽ sử dụng một cái bô mới đẹp cực kỳ. Đó, ốc ép bát ốc nằm luôn đây là full cái bô, full set, full đồ hết, để mà cho cái chiếc xe nó có độ mượt độ hơn. Mình không giữ lại cái bô cũ, nhìn cái xe nó sắc sảo. Rồi tiếp đến về đồng hồ các bạn có thể thấy nè, hay không hay là ở đây nè. Đây là cái đồng hồ cũ của xe á, mình làm mới lại, mình chỉ trả nó giờ không thôi. Mình chỉ trả nó giờ không. Mà các bạn thấy kim rồi nó còn đỏ chét hết không? Thì căn bản là các bạn khi mà làm một cái xe, các bạn phải cần là cái xe các bạn nền tảng nó đẹp thì các bạn mới dọn rẻ tiền được. Còn ví dụ đồng hồ tệ quá mà kêu phục hồi lại thì cũng cứu không có nổi đâu. Đó, bộ nút công tắc đồ, đèn đốm đầy đủ hết. Rồi em sẽ giới thiệu các bạn là về cái thùng đồ. Đó, về cái thùng đồ này yên lợp lại, thay mút thay đồ ha. Thì cái xe này kinh tế ít, mình không có thay cái yên. Nắp bình xăng thì phải thay mới, bởi vì mình không thích xi lại nắp bình xăng cho lắm. Bởi vì xi lại cái nắp bình xăng á nó không có đẹp và nó đi nó dễ nghẹt lắm. Còn yên nè, đó vẫn ngon lành, thấy chưa? Thì camera có thể đứng lại ở đó để mọi người thấy góc cạnh này của chiếc xe. Thì khi mà mình dọn một cái xe á thì mình thích nhất là điểm gì? Khi dọn một xe thì mình thích nhất á là cái xe nó phải chạy ngon. Lúc nào cũng vậy, mình đều tập trung vô phần máy của nó. Cho dù cái xe dọn mắc tiền cực kỳ, rẻ tiền cực kỳ, thì mình phải làm ra một cái máy nó chạy đầm, ấm, êm.
dàn chân cứng cáp. Thì bây giờ căn bản dinh của cái xe này á, là trong hãng nó sản xuất cái phuộc sau này là 10 ly rồi, mình không cần tăng lên 10 ly nữa, mình chỉ làm lại là cổ phuộc chén 3 trước, mình cân ti đồ lại để mà mình chạy nó không có bị đảo cái lái, nó không bị nặng cổ. Và khi mình gỡ ra mình sơn mình cũng thay bộ chén cổ mới vô luôn, ốc tán cổ rồi mình thay lại hết là xong xuôi. Thì có nhiều người á, người ta nếu mà đối với xe này đi, đối với cái xe này có rất nhiều anh em chơi xe người ta liên hệ với mình nói là dọn mới một cái xe full mới nhưng mà máy xe em còn ngon lắm, em không muốn làm, thì đây có dọn hay không? Dạ thì em xin thưa là em không có dọn. Bởi vì sao? Em không có làm nữa này nữa mở. Bởi vì mà khi mà làm một cái xe á, mà không, em phải đòi hỏi gì Hoàng Mỹ à. Thì khi mà nếu mà không chỉ máy thì sao? Cái cốt này nè, cái cốt này không bao giờ các bạn xi được, tại vì cái cốt này là từ trong bụng số ra đó. Cốt mà em chấm sơn vàng nè, không có xi được thì nó bị đen á, như chó gặm gì á, em không thích. Chỉ chi tiết vậy thôi. Và cái thứ hai nữa, nếu các bạn nói xe các bạn còn ngon lắm thì xe này em vậy, xe này vô máy em đâu hư đâu, em vẫn chỉ máy ra, em thay dơ em làm bê tông bẹp làm nồi rồi mà. Tại sao vậy? Vì nó sẽ ngon hơn. Và quan trọng đối cụ thể với xe này là nó đang bị hú số 4. Nếu mà không chỉ ra đâu có chị hết hú số 4 được đâu. Chạy 1, 2, 3 êm, ngon, nhẹ, bóc. Tới số 4 nó hú, mà hú tối này em về em đi trong hẻm em chịu không nổi. Em hay chạy máy ra em thay số. Bởi vậy nhiều người hỏi anh Tây chị hú hay không. Làm nồi không sao hết hú. Hú gì mới được, hú số 4 mới hú cái gì mới được. Nếu mà hú nồi là hú luôn. Hú nồi ra đầu, hú nồi ra dưới, hú nồi ra đuôi, 3 cái hú nồi. Còn cái này là nó hú số 4 là 1, 2, 3 mấy êm cực kỳ, tới số 4 là hú. Cây đắng cuộc tình không anh em kêu tôi không trẻ. Có nhiều người rất là hay đòi hỏi rất là nhiều. Cái gì cũng muốn. Muốn một cái xe đẹp, muốn một cái xe chạy nhẹ, muốn một cái xe long lanh, nhưng mà không có muốn làm và không có muốn chi. Thì thật sự luôn là mình không bao giờ mình nhận những cái vị khách đó để mà mình dọn. Bởi vì mình phải thoải mái, mình làm một xe. Ví dụ em này kinh tế, em nói thẳng luôn, kinh tế em khoảng có chừng 20 mấy triệu à. Thì bây giờ làm sao? Thì kinh tế ít thì dĩ nhiên là mình làm ít, nhưng mà bù lại là cái xét xe của này người ta, cái nền tảng của người ta đẹp thì em mới dọn được một cái xe đẹp. Chứ không có gì mà phải thắc mắc hết á. Nhưng mà có nhiều anh không biết là mấy ảnh là muốn xe phải thiệt đẹp nhưng mà phải thiệt rẻ, rồi mất chai nước luôn, nghỉ uống luôn. Và phải thiệt long lanh, chạy phải thiệt đầm, phải thiệt ngon. Nhưng mà là mấy ảnh lại là không có muốn chi. Mấy ảnh không hề muốn chi nha. Thì thực sự là thua, không thể nào mà làm được những vụ đó. Ngon á, đó ngon. Đó ngon á, ngon đi. Rồi thì bây giờ là kết thúc chương trình tại đây. Bởi vì cái xe này á thì ngày mai mình giao rồi, cho nên mình giờ gắn thêm cái ba ga giữa cho ảnh nữa. Mình không thích gắn ba ga ở đây, review nó xấu. Tại vì xe đi chợ mình gắn vô ba ga cho ảnh. Thì cảm ơn 500 em YouTube trong thời gian vừa qua luôn đồng hành cùng kênh Vlog Tây Côn Điển. Thì anh em có thương mến mình thì anh em nhớ bấm subscribe, tăng cái lượt sub lên cho mình để mình ngày càng phát triển hơn. Và khi anh em mà thấy mình làm vậy nè, có cái gì không hay anh em cứ góp ý. Bởi vì từ hồi xưa giờ luôn kênh Tây Côn Điển làm là chân thật nhất. Có những cái vấn đề mà cãi vã của mình và khách mình đều show lên luôn cho một chiếc xe, ngay cả xe mình sửa là ngay cả xe mình dọn luôn. Rất là nhiều về xe quay, xe ẹt hay gì đó. Chứ không có ai mà kêu mà làm một cái xe hoàn mỹ hết các bạn. Rồi vậy chào tạm biệt mọi người, kết thúc tại đây. Đó thì bây giờ là sau khi mà mình giao xe bữa giờ em đơn để bao nhiêu lâu rồi? Cầm có 17 ngày. Thì sau khi mà mình giao xe cho anh trai đi được 7 ngày thì bây giờ anh trai quay lên lại canh chỉnh. Và đối với những anh em nào ở gần mình, khi mà mình dọn một cái xe mới xong mình sẽ bắt buộc anh em lên lấy xe liền. Bởi vì sao lên lấy xe liền? Bởi vì khi mà mình dọn xong á, cái xe là của các bạn, đi ngon đi gỡ hoặc là đi như thế nào là sẽ do các bạn cảm nhận. Thì khi các bạn lấy cái xe về là không phải là mình xong trách nhiệm. Khi các bạn lấy xe về là mình muốn các bạn chạy thử để coi thử cái xe nó ngon dở như thế nào đó, và mình chỉnh sửa lại theo ý các bạn. Bây giờ ví dụ như anh trai này bữa giờ anh trai đi 1 tuần thì cái xe có gặp trục trặc gì không? Xe thì chạy dàn chân cứng cáp. Máy thì nó có kêu trạch trạch nhẹ chứ o thôi. Rồi là ví dụ như khi mà mình làm xong vậy thì mình sẽ đưa cho người ta để người ta về người ta chạy thử.
Thì sau khi mà chạy thử xong thì cái máy này là cái máy mới, nó còn nặng lắm. Anh chạy xong rồi bắt đầu anh đô đai rồi xong nó sẽ xuất hiện ra hiện tượng là kêu cam cò. Thì nó cũng giống như những cái xe mà em sửa chữa vậy đó. Thì xong á là giờ anh lên là em canh chỉnh lại cho anh là ok. Rồi anh đi mà 1 tháng, 2 tháng, 3 tháng hay là 4-5 tháng gì cũng vậy, mà có hư bất cứ trục trặc cái gì anh lên cho em canh chỉnh. Dạ. Đều không tốn tiền ấy. Dạ. Rồi với lại ví dụ như là em dọn cho anh giày á, anh có vừa ý không? Em anh xe dọn đẹp dễ. Vừa ý. Ngoại hình đồ giày anh thích không? Thích không? Máy đồ chạy nhẹ không anh? Chạy nhẹ. Anh đang chạy là anh đang đo là nhắm là khoảng bao nhiêu cây lít xăng? Cỡ 4 mấy 50. 4 mấy 50 cây là đối với một cái xe xăng cơ nó vậy là ít hao xăng rồi nha anh. Dạ. Đó. Rồi dàn áo dàn ngoài rồi bữa giờ chắc đi giữ cũng kỹ thấy mới còn mới quá. Dạ mới rồi, không sai kỹ. Mới dán keo lại nữa. Dạ mới dán keo em chạy qua đây luôn. Rồi vậy là cảm ơn 500 em YouTube luôn coi với mình. Thì khi mà những cái xe mình dọn, đối với anh em ở tỉnh xa thì mình sẽ giữ lại rất là lâu, nhưng mà đối với anh em ở gần là dọn xong mình sẽ giao liền. Và khi mà giao liền anh em chạy có bất cứ gì mà phèn nàn không ngon hay gì đó anh em tới mình canh chỉnh lại. Đối với những cái ốc nào khi mà mở ra mà nó bị cũ mình sẽ thay lại bằng những ốc mới mà hoàn toàn không có thêm bất cứ chi phí nào. Rồi cảm ơn mọi người và chào tạm biệt mọi người.